Chào mừng các bạn đã quay lại với Ba Con Rồng. Hôm nay mình sẽ làm video về chủ đề ốc mượn hồn lột xác. Video sẽ bao gồm những dấu hiệu từ lúc bắt đầu cho đến lúc kết thúc, cũng như những việc cần chuẩn bị khi ốc mượn hồn sắp lột xác. Ốc mượn hồn cũng giống như là tôm hay là cua vậy, cần phải lột xác để lớn lên. Theo như các bài viết chia sẻ trên internet thì có rất nhiều dấu hiệu để nhận biết ốc sắp lột xác, nhưng dưới đây là hai dấu hiệu rõ ràng và dễ nhận thấy nhất do mình tự rút ra được. Dấu hiệu đầu tiên là ốc đào hang thường xuyên hơn. Lúc đó, nếu các bạn trải nền bằng cát thì các bạn sẽ thấy nền của các bạn bị xới tung lên như thế này đây. Với dấu hiệu này thì các bạn nên thận trọng, vì nếu chỉ một vài con đào hang thì đúng là chúng đang cần lột xác, nhưng nếu gần như tất cả ốc của các bạn đều đào hang chui xuống cát thì bạn nên xem lại hồ của mình có đủ độ ẩm hay chưa. Nếu hồ quá khô thì ốc cũng sẽ chui xuống cát để tăng độ ẩm cho cơ thể. Dấu hiệu thứ hai là ốc thường xuyên đi lanh quanh và thậm chí là trèo vào chén nước muối rồi ngồi thư giãn ở trong đấy. Khi có cả hai dấu hiệu trên thì tùy vào điều kiện nuôi mà các bạn xem xét có nên cách ly ốc sang hồ khác hay không. Nếu hồ của các bạn có diện tích rộng, có nhiều đá, cây để ốc leo trèo, nền cát đủ dày gấp 3 lần chiều cao của chú ốc to nhất, và hồ chưa từng có hiện tượng ốc ăn thịt nhau thì các bạn không nên cách ly. Còn nếu không đáp ứng đủ 4 điều kiện trên, như là hồ quá nhỏ hoặc nền cát mỏng, hoặc là hồ không có đá, cây, trang trí, hay là đã từng thấy ốc ăn thịt nhau, thì các bạn phải chuyển ốc sang hồ cách ly. Vì sao phải xem xét kỹ như vậy? Vì khi các bạn mang ốc đi cách ly thì có thể ốc sẽ bị stress do thay đổi môi trường sống và dẫn đến trì hoãn quá trình lột xác. Nếu bị trì hoãn quá lâu thì ốc có thể sẽ chết. Còn nếu nền cát quá mỏng mà các bạn không chịu cách ly thì ốc sẽ phải lột xác ngay trên mặt nền, tăng khả năng bị con khác ăn khi đang lột xác. Và những hồ không có đá, cây cho ốc leo trèo thì thỉnh thoảng ốc sẽ đào sâu xuống nền, vì chúng dư năng lượng nhiều quá mà không có việc gì để làm. Khi chúng đào trúng con đang lột thì hậu quả sẽ rất là bi thảm. Khi đã mang ốc qua hồ cách ly thì các bạn chú ý, trong hồ lúc nào cũng phải có đủ 2 chén nước như là hồ chính. Lúc ốc chưa ẩn mình dưới cát thì mỗi ngày các bạn vẫn phải cung cấp thức ăn để đảm bảo sức khỏe cho ốc, mặc dù giai đoạn này ốc rất ít ăn. Khi ốc đã ẩn mình rồi thì các bạn không cần phải cung cấp thức ăn nữa. Về chiều cao của ốc thì tính như thế nào? Các bạn nhìn hình và lưu ý là chiều cao ốc tính theo chiều này nhé. Khi nhận thấy có ốc chôn mình dưới cát mà các bạn không biết nó đang nằm chính xác chỗ nào thì các bạn tuyệt đối không được xới nền lên, vì nếu các bạn xới trúng vào chỗ ốc đang lột xác thì có thể làm ốc bị stress, tổn thương và nặng hơn là chết đó. Còn nếu các bạn thấy ốc chui xuống cát đã một thời gian mà nay nghe mùi ốc chết hoặc tôm chết trong hồ thì nhiều khả năng là con ốc đó đã lột xác không thành công. Lúc này các bạn hãy cẩn thận tìm chúng rồi vứt đi để tránh ô nhiễm cho cả hồ, và sau đó phải vệ sinh lại hồ nha các bạn. Thường thì ốc sẽ không lột xác ngay lần đầu chui xuống cát, mà nó sẽ chui lên chui xuống nhiều lần, dò la hết tất cả các vị trí trong hồ. Đến khi tìm được vị trí ổn nhất thì nó sẽ nằm luôn dưới cát cho đến khi lột xác xong, ăn hết phần vỏ cũ rồi nó mới chui lên. Đây là hình ảnh của chú Gravy, chỉ vừa mới lột xác xong, vẫn còn đang nằm sâu bên dưới lớp cát để chờ cho lớp vỏ của mình bắt đầu cứng trở lại.
Thường mình không đào ốc lên khi ốc đang trong giai đoạn này đâu, nhưng do hôm đó có trục trặc kỹ thuật nên mình buộc lòng phải đào ốc lên, mặc dù mình biết làm vậy rất nguy hiểm. Còn đây là phần vỏ mà ốc chưa kịp ăn đó các bạn. Và màu sắc của vỏ thì rất là nhợt nhạt. Sau khi mang ốc qua khu cách ly thì nó vẫn tiếp tục ăn phần vỏ cũ của mình. Thời gian ẩn mình dưới cát tùy thuộc vào loại ốc, kích cỡ ốc và thể trạng của ốc. Có thể kéo dài từ vài ngày đến vài tuần, thậm chí là vài tháng. Khi ốc đã chính thức ẩn mình dưới cát thì chúng sẽ không cần ăn uống gì cả. Thường thì con có kích thước to hơn, sẽ lọc xác lâu hơn. Tuy nhiên cũng có trường hợp con to là chỉ lọc xác trong vài ngày. Mình có một vài ví dụ cho các bạn xem đây. Con này lọc xác mất 1 tuần, khoảng 1 tháng lọc xác một lần. Con này cũng lọc xác 1 tuần luôn, nhưng mà khoảng 2 tháng thì lọc xác một lần. Con này thì lọc xác mất 3 tuần, khoảng 2 tháng lọc xác một lần. Còn con to này thì lần đầu lột xác mất 3 ngày thôi các bạn. Và còn khi mình đang làm clip này thì em nó cũng đang lột xác lần thứ 3. Và nó thì khoảng 3 tháng lột xác một lần. Con này thì lột xác 1 tháng. Và 6 tháng nay nó mới lột xác có 1 lần thôi nha các bạn. Con cuối cùng này cũng vậy luôn, mới chỉ lột xác có 1 lần thôi. Tốt hơn á, khi biết chúng đang lột xác thì các bạn hãy kiên nhẫn và chờ đợi, chứ đừng manh động. Nhớ là tuyệt đối không động chạm gì đến chúng nhé. Rồi bây giờ làm sao để biết chú ốc đó mới lột xác xong? Thì nếu ốc của các bạn bị gãy chân hay càng thì nó quá dễ rồi, vì sau khi lột á, các phần bị mất sẽ xuất hiện trở lại. Nhưng nếu ốc không bị gãy chân càng thì làm sao biết là nó mới lột xong? Các bạn hãy quan sát tiếp dấu hiệu thứ hai này nha. Ở đầu các ngón chân và càng xuất hiện các móng nhỏ đen cứng và nhọn. Đây là dấu hiệu nhận biết chính xác nhất khi con ốc của bạn chôn mình xuống đất vài ngày hay vài tuần rồi đột ngột chui lên mà bạn không biết là ốc có lột xác hay chưa. Sau khi lột xác, ốc có thể bị đổi màu, nhất là dòng Rugo, bao gồm Rugo thường và Albino Rugo. Đây là hai chú thay đổi màu nhiều nhất mà mình đang nuôi. Một chú từ màu trắng hoàn toàn trở thành màu hơi xám xám. Còn một chú từ màu xám chuyển thành màu hơi nâu đỏ. Do hồ của mình có lớp cát đủ dày nên từ trước đến nay ốc của mình đều lột xác bên dưới lớp cát, cho nên mình vẫn chưa quay được quá trình này, mà chỉ quay được quá trình chuẩn bị và kết quả sau khi bọn ốc lột xác thành công mà thôi. Mình cũng đã làm sẵn một chiếc hộp để quay phim quá trình ốc lột xác, nhưng CD nghĩ lại thì việc này có thể làm ốc bị stress và chết nên mình không dùng cái hộp đó. Tuy nhiên để xem cận cảnh quá trình lột xác của ốc, các bạn có thể tìm trên YouTube cụm từ là Hermitcraft Mountain, sẽ có rất nhiều kết quả cho các bạn nước ngoài quay được.
Sau vài lần lột xác, cơ thể ốc sẽ không còn vừa với chiếc vỏ cũ. Lúc này các bạn cần thay cho ốc chiếc vỏ mới to hơn. Video này đến đây là hết. Các bạn có thể tìm xem video ốc mượn hồn thay vỏ để xem cận cảnh quá trình đổi vỏ của ốc nhé. Nhớ bấm đăng ký để ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.